Nguyễn Trần Khánh Vân, Việt Nam. Hello, good morning. Xin chào mọi người, ngày hôm nay thì Vân có một buổi học tiếng Anh tại Wall Street English và Vân có một buổi học cùng với thầy. Thì ngày hôm nay thì các bạn hãy cùng với Vân theo dõi coi ngày hôm nay Vân sẽ học những gì nhé. Hello everyone, my name is Khánh Vân, Miss Universe Vietnam 2020. I'm currently an ambassador of One Body Village to rescue, support and raise girls who are victims of sexual abuse. Đây là một trong những cái bài mà Vân giới thiệu để mà đến với Hoa hậu Hoàn vũ thế giới. Thì nhân cái cơ hội này thì Vân cũng đầu tiên cũng xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý thầy cô của trường Wall Street English. Và đến với Wall Street English, thật ra thì Vân rất là thích trường, bởi vì Vân thì với cái lịch đi làm cũng như là hoạt động rất là dày đặc hầu như là mỗi ngày, thì cái thời gian đến trường đối với Vân mỗi ngày thì nó rất là khó. Nhưng mà nhờ có trường Wall Street thì Vân cảm thấy tự tin hơn, bởi vì cái giờ học của Vân rất là linh hoạt và Vân có thể chuyển từ học offline sang học online. It's a real pleasure to get to teach Vân. She is intelligent, she's bright, and she's so passionate about learning English, which makes our classes really fun. The Platinum product really suits her because all of our classes are one-on-one, which means we can personalize the classes and talk about things that she wants to talk about. Our classes are all one-on-one, which means that we can give really good feedback to her, and also it's super flexible, so we can have classes at a time that suits her and her busy schedule. All of our classes as well can be offered online and offline, so if she's traveling around and can't make it to the center, that's no problem. She can study online with her teacher. I wish her all the success in her journey with the Miss Universe competition, and I'm sure she will do just great. Và ngày hôm nay thì Khánh Vân xin được gửi lời cảm ơn đến các thầy cô cũng như là trường Wall Street đã đồng hành cùng với Vân trong chặng đường đến với Hoa hậu Hoàn vũ thế giới. Xin chào tất cả mọi người. Ngày hôm nay thì Vân sẽ có một tập phỏng vấn giả định tại gọi là tại phòng của Vân. Và hiện tại thì bây giờ Vân đang ở công ty và mọi người đã set up một cái phòng để có thể interview một cách đẹp nhất. Và do là năm nay tình hình dịch Covid cho nên là Vân sẽ phỏng vấn qua Zoom. Cho nên bây giờ các bạn hãy theo chân Vân để xem Vân chuẩn bị những gì nhé. Đây là một căn phòng rất nhỏ xinh, nhưng mà ngày hôm nay thì Vân sẽ dành căn phòng này để mà có thể có một cái buổi phỏng vấn giả định ngày hôm nay. Anh cái này mình nhấn cái này. Và đây là phòng mà Vân sẽ buổi thi phỏng vấn. Khi mà Vân được nhận câu hỏi từ ban giám khảo hay là ban tổ chức thì Vân sẽ tiếp nhận câu hỏi từ laptop, và sau đó thì Vân sẽ nhìn vào điện thoại và record lại cái phần đó, và Vân sẽ gửi lại cái file này cho Miss Universe. Chắc là mọi người cũng rất là thắc mắc vì không biết là vào vòng phỏng vấn kín thì Vân sẽ sử dụng tiếng Anh hay là tiếng Việt. Nhưng mà Vân nghĩ là Vân sẽ quyết định chọn tiếng Việt để mà mình có thể tự tin mình nói. Tại vì Vân nghĩ là có rất là nhiều cái chủ đề mà mình không có thể biết trước được, và cũng như là những cái từ chuyên môn mà mình cũng không có rành lắm. Còn những cái gọi là giao tiếp thông thường hay cơ bản thì mình có thể nói được, nhưng mà riêng về những cái chủ đề đó thì Vân nghĩ là cần có một cái người phiên dịch. Và bây giờ thì Vân nghĩ là mình bắt đầu mình nên có một cái khoảng thời gian để mình có thể ngồi hít thở thật là sâu để chuẩn bị tiếp nhận những cái câu hỏi của ban giám khảo cũng như là ban tổ chức của Hoa hậu Hoàn vũ. Bây giờ mình sẽ vào chương trình của Zoom. Good morning, judges. My name is Khánh Vân, Miss Universe Vietnam 2020. Today I feel so happy because I have interview with you, and later with me today, his name is Gary Nguyễn, and I'm ready. Okay. Okay. Good. Yeah. Hello.
Nice to meet Hello you. Gary. Nice to meet Hello you. everyone. Nice to meet you. Good morning, judges. Vân đang bị nhìn hơi lo lắng ấy. Kiểu khi mà gặp giám khảo á, thì thường sẽ thấy rất là hào hứng, mà cái mặt em phải hào hứng hẳn ra và vui, bởi vì người nước ngoài á, người ta thể hiện cái cảm xúc nó rất là rõ ràng á. Thì lúc đầu thì cảm thấy Vân chưa được thoải mái lắm, chắc là Vân đang còn lo lắng, cũng như là đang chưa biết là mình sẽ nói như thế nào cho nó hợp lý, đang hơi bị lo. Nên anh nghĩ là mặt Vân thì đang hơi lo, nhưng người thì lại hơi đông đưa, tức là hơi thoải mái. Tức là em lại cần phải giữ cái phần dưới nó vững hơn, trong khi cái mặt em thì nên tập trung và tươi hơn. Cứ rung người quá nhiều đó. Ok. Mà Hoàng mới tiếp xúc với Khánh Vân thì bạn này là một cô bé rất là vô tư, hài hước, rồi cười đáng yêu. Khi mà bạn đó là chính bản thân mình thì bạn đó rất là đáng yêu. Nhưng mà khi bạn đó bị gồng ở trong một cái không gian thì Khánh Vân không tự kéo mút lên được, không tự giật cái mút của mình lên được. So I read your contestant form. You said that you have been a victim of bullying on social media. So what did you do to overcome that situation? Khi mà tôi đọc cái bản dự thi của bạn thì tôi biết được là bạn là nạn nhân của việc tấn công từ trên mạng xã hội. Thì bạn đã làm gì để vượt qua cái vấn đề đó? Khi mà gặp một cái vấn đề đó xảy đến với mình thì bản thân em cảm thấy ban đầu cũng khá là sốc, là bởi vì những cái điều đó nó đến với mình một cách quá bất ngờ. At first, when I encountered those incidents, I first felt a little bit shocked because those came to me suddenly. Sau khi mà bình tĩnh hơn thì em bắt đầu đọc lại những cái lời gọi là bình luận đó, và từ đó là mình rút ra cho mình những cái kinh nghiệm của bản thân. After calming myself down, I did read those comments and I tried to find lessons from those comments to improve myself. Và mình biết được rằng đó là một trong những cái kinh nghiệm để có thể giúp cho mình hoàn thiện hơn mỗi ngày. And I realized that those are the experience I need to have in order for me to improve myself every day. Và luôn nghĩ rằng trong lòng mình là đó là điều tích cực chứ không phải là tiêu cực. And I try to look at that in a more of the positive way than a negative way. So you think bullying on social media is a positive side or is negative? Vậy thì bạn nghĩ là cái việc mà tấn công và bully trên mạng á, là việc một điều tiêu cực hay một điều tích cực? But do you support that or not? Pardon me? You support. Em không nên hỏi câu đó. Tất nhiên cái điều đó nó không support rồi đó, giống như mi chỉ muốn tránh cho Thùy những cái tại sao lại đi hỏi những câu đó, chỉ vậy thôi. Người ta sẽ đánh giá em về cái câu hỏi đó. Tại vì tất nhiên là không ai support câu đó. Không, bởi vì bạn đang nói là cho bạn thể hiện quan điểm. Bạn đang nói thì em đang muốn bạn thể hiện quan điểm mà. Bởi vì bạn đang nói là bạn read cái đó và bạn learn from it. Vậy bạn learn như thế nào? Bạn learn như thế nào và bạn có ví dụ như là nếu mà bạn learn từ đó thì Có ủng hộ điều đó không hả? Bạn có ủng hộ điều Chị đó. nghĩ là từ support là từ sai để dùng. Do you think it's the right thing to do, hoặc là em dùng từ khác? Tại vì support là nó em nghĩ ủng hộ là ủng hộ. Đúng rồi, em cũng có thể hỏi là bạn có ủng hộ không? Đây là câu hỏi của em mà. Ok, rồi tùy em. Khi mà Thùy tham gia vào cuộc thi Hoa hậu Hoàn Vũ á, thì Thùy được hỏi khá là nhiều cái câu hỏi mà Thùy cảm thấy là sao nó chẳng liên quan gì đến mình cả, mà ban giám khảo vẫn hỏi mình. Thì Thùy sau khi một thời gian thì Thùy tìm hiểu thì có rất là nhiều câu hỏi người ta hỏi mình nó rất là phi lý hoặc nó chẳng liên quan gì đến mình cả, nhưng mà nó làm cho mình tập được một cái phản xạ là mình sẽ đối diện nó như thế nào và mình sẽ có cái cách nhìn của mình như thế nào. Họ muốn nhìn rõ cái cách nhìn của mình như thế nào, mặc dù có thể cái cách nhìn của bạn nó đi ngược lại xu hướng hoặc là nó cùng chiều với mọi người, nhưng mà họ rất là muốn biết được cái cách nhìn của bạn, và từ đó thì bạn sẽ có nhiều điểm hơn hoặc là bạn sẽ có nhiều cái cách để bạn thể hiện cá tính của mình hơn. Do you support bullying on social media? Bạn có ủng hộ việc bully trên mạng xã hội hay không? Em nghĩ là với câu hỏi này thì em sẽ lựa chọn 50-50. Tại vì thực ra có một số những cái câu khi mà họ dành cho mình những cái câu bình luận
thì nó sẽ mang đến hai nguồn dư luận, một phần là tích cực và một phần là tiêu cực. For this question, I will look at this half and half, because there would be two schools of comments. One would be something that is more of the supportive side, and one would be a little bit more on the criticizing side. Và mình quan trọng là mình có đủ dũng cảm để mình có thể vượt qua được điều đó hay không. And I believe it is important to realize whether we are able to overcome those comments. Và mình biết được đâu là những lời bình luận có thể giúp cho mình thay đổi tốt hơn và đâu là những lời bình luận trêu chọc mình, để từ đó mình có thể lựa chọn để mà rút ra được những cái kinh nghiệm. And also it is important to really understanding among those comments which one are the one that help me grow, or those that are mocking me, so I'll be able to learn from those. Chúng ta không thể nào bắt là mọi người sẽ dừng lại được điều đó, nhưng chúng ta có thể thay đổi nó bằng cách là chúng ta sẽ luôn nghĩ về một cái điều tích cực cho tương lai. We cannot tell people to stop doing what they are doing. However, we can choose to learn how to better ourselves in the future. Ngày hôm nay thì với những cái câu hỏi phải trả lời rất là nhanh thì ban đầu có một đôi chút áp lực, nhưng mà sau đó thì bắt đầu mình dần quen và mình cảm thấy rất là thích. Và Vân thì Vân cũng rất là thích được nghe những cái câu hỏi mới, những câu hỏi lạ, để từ đó thì mình có thêm những cái góc nhìn, cũng như là mình biết thêm là mình cần phải trau dồi thêm vấn đề gì. So, in your personal contestant form, you tell us about your work as an ambassador at One Body Village. So, could you tell me more about it? Trong cái đơn dự thi của bạn thì bạn có nói là bạn đang là đại sứ của One Body Village, thì bạn có thể nói cho chúng tôi biết thêm về cái công việc của bạn hiện tại bây giờ. One Body Village là một trong những nơi chuyên giải cứu, bảo vệ và nuôi dưỡng những em bé gái đã từng bị xâm hại tình dục cũng như có nguy cơ bị khai thác tình dục. One Body Village is an organization who rescue, protect and raise the girls who are victims of sexual abuse or at risk of being victims of sexual abuse and sexual harassment. Là đại sứ của OBV cho nên là em có những cái chuyến đi giải cứu để mà có thể đến đưa những nạn nhân về với ngôi nhà OBV. Being an ambassador of OBV, I had a chance to go on a rescue missions to bring those girls back to the OBV house. So why would you choose that project to follow, to advocate for? Tại sao bạn lại chọn cái project đó để lên tiếng nói hay để làm việc với họ? Tôi đã từng là một nạn nhân trong việc quấy rối tình dục, cho nên tôi rất là hiểu về những nỗi đau, sự mất mát của một người nạn nhân khi mà gặp phải tình huống đó. I myself am a victim of sexual harassment and sexual abuse, so I find this common understanding with those girls and those women who suffer from sexual harassment. Và tôi biết rằng không chỉ riêng tôi mà ở ngoài kia còn rất nhiều những người phụ nữ, rất nhiều những em bé gái đang gặp tình huống này và gặp những cái điều rất là đau lòng xảy ra mỗi ngày trên khắp mọi nơi. And I know that not only me, but there are millions of girls and women out there who are facing this issue everywhere. Và tôi muốn ngày hôm nay nên tôi muốn dùng những cái điều mà tôi có thể nói được để mà có thể bảo vệ cho những người phụ nữ cũng như là những em bé đã từng bị xâm hại tình dục. And that is why today I want to use my voice to raise the awareness and also to protect those young girls and young children. Trả lời trực tiếp, trả lời thẳng và những cái câu trả lời nó cụ thể. Bây giờ Khánh Vân cho chị một cái giải pháp cuối cùng, có nghĩa là final là những cái support mà họ cần, những cái điều họ cần, hoặc là giảm cái việc, hoặc là không có cái việc ngăn chặn cái việc đó xảy ra, ngăn chặn cái việc đó xảy ra luôn, thì nó mới là cái hành động cuối cùng. Bởi vì cái người đó nó harassment em thì nó cũng có thể đi harassment người khác và không được đưa ra ánh sáng. Đó là cái điều mà mình cần ngăn chặn. Nói thẳng vào trọng tâm vấn đề và sử dụng những cái ví dụ nó xác thực và nó chi tiết hơn để cho mọi người có cái dấu ấn bản thân của Vân trong cái lòng mọi người hơn. Tại vì cái người mà bị sexual abuse là những cái người mà họ cần cái sự đồng cảm, họ cần cái sự chia sẻ hơn. Tại vì mình không thể nào, ví dụ giống như em đến với nhà OBV, em không thể nào chỉ cho con một cái bánh, cho con một cái kẹo, cho con một cái món quà là con có thể hết. Nhưng mà nếu như mà mình có một cái sự thấu hiểu là mình hiểu được nỗi đau, mình hiểu được cái sự mất mát, mình hiểu được những cái điều mà những đứa bé đó nó trải qua, thì mình cần có cái sự đồng cảm hơn. Còn cái câu chuyện là khi mà mình nói là chỉ là con không được như vậy, con không được cho người khác đụng chạm vào con không được cho những người xung quanh làm gì đến con, thì đó là chỉ là những cái lời nói thôi.
nhưng mà cái quan trọng là cái mà họ cần cái sự lắng nghe. Em có dùng thấy cái cái attitude đó. em có thấy cái attitude vừa rồi em vừa Đó nói là thật sự không? em đang nói về một cái em đang làm á, là em phải nói bằng cái thái độ đó đó. Là em rất là nó quyết có liệt. lửa. Đúng. Nó có lửa. Nãy giờ em không có lửa, từ đầu đến giờ em không có lửa. Nhưng khi mọi người nói tới cái project em đang làm và em phải fighting cho cái project đó thì em có lửa. Đối với Khánh Vân thì có một cái niềm tin rất là rõ ràng trong cái quá trình mà đào tạo bạn ấy, thì Vân là một người học hỏi rất là nhanh. Và Vân là một người mà ở trên đúng cái sân khấu, ở đúng lúc cái thời điểm cần thì Vân sẽ tỏa sáng giống như cái cách mà Vân đã tỏa sáng ở Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam vậy. Bây giờ anh nghĩ là mình sẽ bắt đầu cái phần phỏng vấn chính thức. Cái câu trả lời và giám khảo sẽ hỏi, sau đó em sẽ có translator dịch lại và rồi em sẽ thực hiện câu trả lời của mình ha. Rồi translator sẽ dịch cho giám khảo. Ok. Good morning, judges. My name is Khánh Vân, Miss Universe Vietnam 2020. I have a translator with me and Gary Nguyễn enjoy with us today. Today I hope we have a good interview. And now I'm ready. Yeah. Nice to meet you. Yeah. Nice to meet you. Nice to meet you, Vân and Gary. Yeah. Tôi là Khánh Vân và tôi sinh ra và lớn lên tại Việt Nam. Và tôi có một niềm đam mê khao khát với các cuộc thi sắc đẹp. Và đến tận bây giờ tôi đã chinh chiến rất là nhiều cuộc thi. My name is Khánh Vân. I was born and raised in Vietnam. I have a great passion for pageants and I have been through a lot of competition. And today I'm here. Và với những cái điều không bao giờ bỏ cuộc và tôi có được Khánh Vân như bây giờ, và tôi đã rất là tự hào để đại diện Việt Nam đi thi Hoa hậu Hoàn vũ thế giới. I never give up on my dream and today I represent my country Vietnam to be in the biggest competition in the world. Tương tác thoải mái hơn cùng với lại giám khảo để cho họ thấy được cái cá nhân của mình, thấy được cái cá tính của mình, có thể hài hước một chút xíu, không cần phải đặt nặng cái vấn đề của mình lên là cái vấn đề này nghiêm trọng, mình có thể trả lời nó một cách thoải mái hơn, một cách dễ chịu hơn và nhẹ nhàng hơn cái vấn đề mà họ đang muốn làm cho nó nghiêm trọng lên. What is the craziest thing you've done lately? Cái điều mà điên rồ nhất bạn từng làm ở trong một thời gian gần đây là gì? Tôi nghĩ là điều mà điên rồ nhất chắc chính là tôi đã đi 13 tỉnh thành trong vòng 21 ngày của đất nước Việt Nam. Would have been I travel over 13 provinces in my country in 21 days. Và với trong khoảng thời gian này thì tôi cảm thấy là mình thực sự là đã có rất là nhiều năng lượng cũng như có vô vàn điều tích cực. From this experience, I realized that I have this enormous amount of energy as well as positivity in me. Và tôi hiểu được là quốc gia của tôi đẹp nhiều như thế nào. And I've realized by my eyes that how beautiful my country is. Every several decades, human beings have to face a very big pandemic. So, from this pandemic, what lesson you think that we all learn together? Cứ mỗi một vài thập kỷ thì loài người đều sẽ phải đối phó với những cái cơn đại dịch. Thì đối với cơn đại dịch Covid-19 này, cái bài học lớn nhất mà chúng ta cần phải học là gì? Một cái bài học mà rất là, với riêng cá nhân của tôi thì một cái bài học mà tôi nghĩ chúng ta có nên học được đó chính là sự đoàn kết. The biggest lesson that I believe all of us needs to learn is this unity. Vì tại quốc gia của tôi, với sự đoàn kết mà quốc gia tôi đã chiến thắng đại dịch Covid-19. Because in my country, with unity, we fought and overcome the pandemic successfully. Sự đoàn kết giúp chúng ta có thêm sức mạnh. Sự đoàn kết sẽ giúp chúng ta vượt qua tất cả những khó khăn. Unity help us Unity empowers us and help us overcome many difficulties. Mình cũng quăng cho Vân những câu hỏi khó đó, tại vì những câu hỏi này là bây giờ mình hỏi một người bình thường nhiều khi người ta cũng không trả lời được, nhưng mà với Khánh Vân thì Khánh Vân suy nghĩ và trả lời trong một cái thời gian rất là ngắn, thì chứng tỏ bạn này cũng rất là nhanh nhạy trong cái việc mà đối đáp, mặc dù là phải thông qua thông dịch viên, nhưng mà Vân cũng vẫn không có làm cái điều đó nó ngăn trở quá nhiều. So, do you think that men has an important role in the social movement about women? Bạn có nghĩ là người đàn ông có một cái vai trò nhất định trong cái tiến trình đấu tranh của phụ nữ hay không? Chắc chắn là có, là bởi vì những người đàn ông cần có cái sự ủng hộ những người phụ nữ. Absolutely, men needs to support women
in this equality movement. Thật là tuyệt vời nếu như mà những cái điều mà những người phụ nữ làm luôn có cái sự ủng hộ của tất cả những người đàn ông. It would be awesome to have men supporting women during the fight. So do you think men is doing good? Bạn có nghĩ là đàn ông đang làm tốt cái công việc đó hay không? Những cái câu hỏi về nữ quyền, về phụ nữ thì mình cảm thấy được là nó rất là khó. Làm sao đó để mình có thể truyền tải được những cái thông điệp ý nghĩa đến với cái người mà đang chấm thi cho mình. Nếu như mà để cho tôi nói thật thì thật ra thì tôi nghĩ là cũng chưa thật sự tốt lắm. To be honest, I don't think so. Và tôi muốn là những người đàn ông trên thế giới này phải càng ủng hộ những người phụ nữ hơn nữa trong tương lai. And I think men can do much better job in supporting women now and in the future. Okay, thank you Vân, you are doing great. Cảm ơn Vân, bạn đã làm tốt. Từ trước đến giờ điểm mạnh của Khánh Vân đó là luôn tạo được cái sự chân thành, sự gần gũi, sự dễ chịu trong những cái cuộc trò chuyện và những cuộc phỏng vấn. Và Vân vẫn phát huy được cái điểm mạnh đó trong cái buổi ngày hôm nay. Tuy nhiên tất cả chúng tôi đều đồng ý đó là bởi vì cái sự gần gũi, sự dễ chịu đôi khi nó sẽ đi cùng với sự an toàn. Vì ngày trước giờ Vân có luôn một cái thói quen là mình hay nói chuyện hơi vòng vo một chút nói chuyện dạ thưa rồi lặp lại câu hỏi sau đó mình mới trả lời, thì nên là nó đã trở thành một cái thói quen của mình rồi, nên là bây giờ khi mà mình thi quốc tế thì mình phải thay đổi cái điều đó. Bây giờ thì mọi người chắc là sẽ cho Vân một số cái nhận xét cũng như là góp ý về những cái câu trả lời của Vân từ nãy đến giờ để Vân có thể làm tốt hơn. Thì chị cũng rất là bất ngờ với lại những cái câu trả lời của em, tại vì chị thấy hầu hết là nó có cái sự sâu sắc và chị cũng hơi wow với một số cái câu trả lời của em. Tuy nhiên là em còn có nhiều hơn những cái gì mà em thể hiện, cho nên là chị hy vọng là em bằng cái ngôn ngữ hình thể và ngôn ngữ của em có thể mang được những cái chất liệu đó để người ta có thể biết nhiều hơn về em. Thay đổi cách nhìn, và chị thấy rằng là khi mà mình trả lời á thì nên đi vào trọng tâm nhanh và đưa ra những cái từ cụ thể, những cái hành động cụ thể. Bởi vì khi mà chị đi thi chị thấy là có gần 100 cô hoa hậu, mà nếu mà em trả lời nó bình chung quá, dùng những từ hoàn mỹ quá, nó rất là bị trôi đi á, nó tuột đi và mọi người sẽ không nhớ tới em. Mà em đưa nhiều cái trải nghiệm của bản thân về một cách nó dứt khoát hơn và nó rõ ràng hơn thì mọi người sẽ thấu hiểu hơn và mọi người sẽ có gọi là nhớ cái cô này là cái cô Khánh Vân và cô là Việt Nam. Mọi người sẽ ấn tượng hơn về em và sẽ cho em nhiều điểm hơn, thì chị thấy cái điều đó nó sẽ giúp cho em khi mà em trả lời với giám khảo. Dạ, cảm ơn chị. Anh thì anh nghĩ là cái nhận xét của chị My và Thùy rất là đúng và rất là sát, bởi vì đây đều là những cái đại diện đã từng đại diện Việt Nam đi thi thế giới. Với Vân á, thì anh nghĩ là cái điểm mạnh nhất của em mọi người đều thấy, và anh nghĩ nó cũng là một cái điểm rất là riêng của Việt Nam, đó là mình luôn gửi đến cái sự chân thành. Và bởi vì cái sự chân thành đó cho nên mọi người rất là mong em có thể truyền đạt được bản thân của mình một cách chính xác nhất. Nên đôi khi cái việc mà mình lựa chọn ngôn ngữ quá hay cách diễn đạt nó quá trôi chảy, nó quá gọi là hoàn mỹ, thành ra mình lại không diễn đạt được hết bản thân mình một cách chân thành. Nên anh nghĩ là mình nên thả lỏng hơn và thực sự truyền tải con người mình, bản thân mình, những mong muốn suy nghĩ của mình một cách tự nhiên hơn. Thì đâu đó anh nghĩ là em vẫn còn hơi áp lực một tí, nên có thể là thả lỏng hơn, thoải mái hơn. Và đúng là Vân mà anh đã biết thì anh nghĩ là Vân có rất là nhiều năng lượng. Và thực ra những cái tổ chức như Hoa hậu Hoàn vũ thế giới, hoặc kể cả như anh khi mà ngồi ở tổ chức Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam, thì mình đều mong muốn tìm kiếm cái cô gái mà mình muốn làm việc cùng. Nên cái energetic, cái sự năng lượng mà họ show ra rất là quan trọng. Cảm ơn Vân. Vào cái thời điểm quyết định ở Hoa hậu Hoàn vũ thế giới, khi mà Vân có đầy đủ kinh nghiệm, năng lượng và Vân tin là mình đã sẵn sàng cho cái cuộc chơi quyết định, thì bạn sẽ rất là tỏa sáng. Ngày hôm nay thì Vân sẽ được học một bộ môn là sẽ nói chuyện trước công chúng với thầy. Thì bây giờ mình đang trên đường đến trường. Dạ, em chào thầy. Dạ, chào dạ, bạn. Chào thầy. Rất vui được gặp nhau. Dạ. Mời. Dạ. Rất vui được gặp Khánh Vân trong buổi học hôm nay. Hôm nay chúng ta trao đổi với nhau về một cái môn
mà tôi nghĩ là cần thiết cho tất cả chúng ta. Thậm chí là nó cần thiết trong cuộc sống mỗi ngày của chúng ta. Đó là nghệ thuật nói thuyết phục. Và bây giờ chúng ta sẽ đi khai phá cái câu chuyện này. Muốn nói thuyết phục thì chúng ta phải nói có lập luận. Có lập luận, dạ. Nhưng mà lập luận không đủ nha. Muốn nói thuyết phục chúng ta phải có dẫn chứng. Dạ. Vậy là phải nói có lập luận, phải nói có dẫn chứng. Nhưng chưa hết đâu. Đố Khánh Vân cái cạnh thứ ba là cái gì? Cảm xúc. Chính xác. Dạ, cảm xúc. Đây có thể nói là 3 điều, 3 nội dung, 3 vấn đề bản chất của cái gọi là nghệ thuật nói thuyết phục. Dạ thầy ơi, thầy cho em hỏi là như thế nào là mình nói một cách cảm xúc, mình thể hiện cảm xúc làm sao để cho người khác người ta cảm thấy được là mình nói bằng thật trong lòng của mình. Dạ. Nói một cách dễ hiểu là cảm xúc có vai trò rất quan trọng trong khi mình thuyết phục một ai đó. Cho nên đôi khi là mình nói lý lẽ của bình thường, dẫn chứng của bình thường, nhưng mình nói bằng sự xúc động thật sự. Mình nói bằng sự sôi nổi, mình nói bằng nhiệt tình, mình nói bằng sự say sưa. Thì cái say sưa đó, cái nhiệt tình đó, cái sôi nổi đó, nó chuyển đến người nghe năng lượng thuyết phục. Đó chính là sức mạnh của cảm xúc. Nhưng mà cái gốc, cái rễ của cái cảm xúc đó là gì? Là chúng ta nói điều mà thực sự mình tin tưởng. Em cảm ơn thầy. Đồng ý không? Dạ đồng ý rồi thầy. Dạ em cảm ơn thầy nhiều. Cảm ơn em. Dạ. Rất vui được gặp nhau. Dạ em cảm ơn thầy nhiều. Chào đoàn kết thân ái và quyết thắng. Dạ em chào cô, dạ cũng lâu lắm rồi em mới được ngồi đây để mà được tâm tình cùng với cô. Sắp tới thì em cũng chuẩn bị bước đến cuộc thi rất là căng thẳng là Hoa hậu Vũ Thế Giới. Thì ngày hôm nay khi mà được có cơ hội được ngồi cùng với cô thì em cũng xin được cô cho em thêm một chút những cái kinh nghiệm cũng như những cái chia sẻ, và xin cô cho em thêm một chút năng lượng từ cô để mà em nghĩ đó sẽ là một trong những cái hành trang cũng như là sự may mắn của em đi đến với cuộc thi. Sau vài tháng gặp lại Khánh Vân thì cô thấy tinh thần của Khánh Vân không được vững vàng cho lắm. Cô thì cô chỉ nghĩ là chỉ cho em một cái lời khuyên, giống như những cái khi mà các bạn đi thi Hoa hậu thì cô cũng cho hay một số cái lời khuyên, nhưng mà mỗi người thì có những cái lời khuyên khác nhau. Nhưng mà cái lời khuyên mà ai cũng nên có đó là sự tự tin. Tôi nghĩ là nên trang bị thêm cho Khánh Vân sự tích cực hơn nữa về bản thân mình, về những thứ mà đang xảy ra xung quanh trong cuộc sống, thì bạn nên có cái nhìn tích cực hơn. Trước khi em đi thì cô dặn là cái hugging mà cô đã dạy trong cái cuộc thi á, gọi là ôm chầm lấy nhau á, để mình chia sẻ tình yêu thương, là chia sẻ nỗi buồn, chia sẻ niềm vui gì đó. Thì trong cuộc thi Khánh Vân sẽ ôm rất nhiều người. Thì cô nghĩ là hãy dùng những cái ôm mà ngọt ngào của mình để mà chia sẻ với người khác cái tình yêu thương của người phụ nữ Việt Nam. Giờ mình sẽ thực hành. Dạ em cảm ơn cô. Dạ. Cô chúc em trong cuộc thi này hãy luôn luôn tự tin, luôn luôn tỏa sáng. Đón xem Road to Miss Universe 2020 được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh YouTube Miss Universe Việt Nam và 12 giờ Chủ nhật hàng tuần trên ứng dụng ViON.